Bởi vì nó là mic định hướng. Hướng này nghe tốt nhất. Định hướng này nghe không thấy gì cả. Shotgun không dây, ghi âm độc lập, xé túi mù. Đập hộp Comica VM40, chiếc mic shotgun đa dụng nhất. Mở hộp nhé. Nhìn đã muốn là thu âm rồi đúng không? Sau khi đã trải nghiệm rất nhiều thời đại mic, từ lúc bắt đầu DJI làm mưa làm gió trên thị trường camera cũng như là các thiết bị phục vụ cho solo content, thì mình chỉ sử dụng mic của DJI mà thôi. Và đến bây giờ thì mình cũng sở hữu khá là nhiều bộ mic của DJI rồi, có dùng qua tất cả các loại mic A2, mic 3 cho đến Mini 2, Mini 2S, thì cũng phải lâu lắm rồi mới có một sản phẩm khiến cho mình có nhiều cảm hứng đến như vậy. Đó chính là chiếc mic Comica VM40 đến từ thương hiệu nhà Comica. Và mình lựa chọn luôn bản combo bao gồm 2 mic và cũng như là một bộ thu để sử dụng đa mục đích. Thực ra thì nhu cầu của mình thì đa số mình chỉ quay clip một mình. Tuy nhiên thì mua đủ bộ nó vẫn thích hơn, dùng cảm giác nó full combo. Vì đây là một chiếc mic rất là hay. Đầu tiên mình biết đến dòng VM30 cơ, micro shotgun nhưng lại không dây. Một lúc tìm hiểu thì mình biết là đời mới nhất của Comica là đời VM40 rồi. Shotgun không dây, lại có bộ nhớ trong, ghi âm độc lập 32 bit, cũng giống như chiếc mic 3 mình đang thu âm cho các bạn nghe đây. Sản phẩm này mình đặt hàng trên sàn cam mà mình đặt trực tiếp từ Comica Official Store luôn, store của hãng luôn. Comica là thương hiệu đến từ nước bạn, hàng xóm của anh em Đông Lào chúng ta. Hãng cũng có kho hàng tại Việt Nam luôn. Và địa chỉ ship hàng thì mình thấy là ở tỉnh Bình Dương, cho nên ship về Hà Nội thì cũng chỉ mất khoảng 3 ngày thôi. Ít anh em Việt Nam thì mua về và sử dụng và review kỹ cho các bạn. Hôm nay mình sẽ làm clip unbox và review nhá. Sử dụng đối với tất cả các thiết bị luôn, từ bàn trộn cho đến máy ảnh, cho đến máy tính, cho đến điện thoại. Điểm đáng giá nhất và ăn tiền nhất của chiếc VM40 này so với chiếc VM30 đó chính là chế độ ghi âm 32 bit flash, cũng như là có bộ nhớ trong 32GB. Có nghĩa là gì? Mình có thể cầm chiếc mic này và mình đi thu âm mà mình không cần thiết bị gì cả. Chiếc mic cài cổ cài áo như chiếc DJI Mic 3 mình đang sử dụng đây, thu âm đa hướng omnidirection. Còn những chiếc mic shotgun có hình trụ như thế này, hình giống cái que cái cây như thế này, thì là mic thu âm định hướng. Mình có thể hiểu là giống như một cái súng vậy. Mình hướng, mình chĩa cái mic vào đâu thì mình sẽ tập trung thu âm cái chỗ tiếng ở trước cái mic đấy là rõ nhất. Cho nên những chiếc mic shotgun là cực kỳ phù hợp để khi chúng ta thu âm những tiếng nói, kể cả tiếng voi. Nhưng quan trọng là mình thu được những tiếng âm thanh môi trường, thu tiếng ASMR, cần chất lượng âm thanh cao hơn thì bắt buộc các bạn cần phải có những chiếc mic shotgun. Và đây là âm thanh được thu từ chiếc mic DJI Mic 3, chế độ ghi âm nội bộ 32 bit flash được gắn ở trên cổ áo của mình. Các bạn nghe âm thanh so sánh với chiếc Comica VM40 ra sao. Đây là âm thanh mình đang thu âm từ chiếc Comica VM40, nhưng thông qua kết nối với cục RX cắm trực tiếp vào chiếc máy ảnh của mình. Và các bạn nghe âm thanh như thế nào? Âm lượng thì mình vẫn đang để cộng 0, còn trên chiếc mic thì mình đang để âm lượng là cộng 5. Chiếc mic đang được bắn trực tiếp vào nguồn thu. Đổi này. Khi mà cắm chiếc Comica thông qua dây TRS và trực tiếp máy ảnh, âm thanh được thu từ chiếc VM40 này chỉ nhận là tối đa được 24 bit âm thanh mà thôi. Và chiếc mic này đang để đúng với cái chỗ của mic cài áo. Công dụng của mic shotgun ấy, nó là chỉ thu âm đúng cái hướng nào mà mình chĩa cái mic đấy vào thôi. Chiếc mic shotgun nó sẽ thu âm cái hướng này là nhiều nhất này. Đấy, còn cái hướng bên cạnh thì nó sẽ giảm bớt đi, còn đằng sau rất là yếu này. Bây giờ thì mình sẽ xoay cái mic này. Mình vẫn đang nói rất là đều. Đấy, nhưng khi mic không xoay miệng mình này, các bạn sẽ nghe thấy âm thanh nó có sự thay đổi như thế nào đấy. Và khi mà xoay ở thẳng miệng mình thì âm thanh nghe sẽ rõ nhất đấy. Và mình vẫn đang giữ một cao độ, một tông giọng y nguyên giống hệt nhau đấy, nhưng xoay một vòng các bạn sẽ thấy rất là rõ cái âm thanh nó thay đổi như thế nào, đúng không? Đấy, cho nên những chiếc mic shotgun này phù hợp nhất để khi các bạn quay phỏng vấn. Cho nên các bạn nhìn xem đài truyền hình ấy, đa số mọi người chỉ dùng mic shotgun này thôi, chứ mọi người rất ít khi dùng các mic thu âm đa hướng như chiếc mic cài cổ. Phóng sự về thời sự ấy thì cần chất lượng âm thanh, phỏng vấn, tiếng nói tốt nhất thì đa số mọi người chỉ dùng mic shotgun thôi. Ứng dụng của mic shotgun thì được áp dụng vào rất là nhiều tình huống cụ thể. Thu tiếng động, thu tiếng nước chảy, thu tiếng nấu ăn, thu tiếng ASMR, quay mukbang đều sử dụng chiếc mic shotgun này. Đấy, mình chỉ cần quay cái mic chỗ khác thôi là âm thanh nó sẽ thay đổi rồi. Đây, còn ví dụ bây giờ mình đang thu hưởng trước mic 3 đây, mình có đưa chỗ nào thì âm thanh nó vẫn là một phía như thế, đúng không? Kể cả mình có quay cái hướng thu âm ra hướng khác đây, chiếc mic 3 này nó vẫn thu được, âm thanh vẫn tốt. Đương nhiên là quay vào đây thì sẽ tốt hơn. Tuy nhiên này, các bạn nhìn nghe âm thanh từ trước Comica VM40 được kết nối thông qua RX 3.5 trực tiếp với máy ảnh, các bạn sẽ nghe thấy âm thanh tiếng ở đây sẽ tốt nhất. Còn ở đây âm thanh tiếng nó bị
đục đi đúng không? Bởi vì nó là mic định hướng. Bởi vì nó là mic định hướng. Bởi vì nó là mic định hướng. Định hướng, hướng này nghe tốt nhất, nghe âm thanh rõ nhất. Định hướng này nghe không thấy gì cả. Triệt tiêu âm thanh từ hai bên và từ đằng sau mic. Chỉ giữ lại âm thanh hướng về đâu, súng bắn về đâu thì âm thanh thu ở hướng đấy. Các bạn sẽ nhìn thấy chế độ nhá. Bấm nút rec một lần, chuyển các chế độ cắt tiếng này, các bộ lọc này. Giữ lâu nút rec này để ghi âm này. Giữ lâu là tắt ghi âm. Và chiếc mic này tiện ở chỗ là có cả màn hình, có cả thời gian này, có hiện mức pin này. Cùng lợi ích của máy cũng rất là tiện. Giữ lâu nút mode là bật tắt. Thế còn ấn nút mode thì nó bao gồm chuyển chế độ. Các bạn sẽ nhìn thấy thanh âm nó chạy này. Ở đây có 3 nút này. CS1 này có nghĩa là để tăng giảm cái độ gain này. CS2 tăng giảm độ gain của mic 2 này. Giữ lâu cái nút CS1 này sẽ là bật tắt chế độ chống ồn này. Giữ lâu nút CS2 thì nó sẽ hiện một cái viền đỏ ở đây báo hiệu là đang ghi âm nội bộ. Bấm nút CH1 CH2 để điều chỉnh độ gain. Và chiếc Comica VM40 thì cho phép điều chỉnh độ nhạy tiếng từ trừ 18 dB cho đến cộng 18 dB. Giữ lâu nút giữa để bật tắt, nhưng mà nếu bấm một lần thì là chuyển chế độ mono, stereo và safety check. Khi chiếc mic đang tắt chúng ta sẽ bấm cả hai nút này thì nó sẽ vào chế độ copy mode và chúng ta cắm vào máy tính và chúng ta copy file ra thôi. Ý kiến của các bạn thế nào? Các bạn sử dụng chiếc mic này và các nhu cầu gì của cá nhân bản thân thì hãy cho mình biết ở phần comment và bình luận bên dưới nhá. Như bản thân mình thì mình đang tạm thời cảm thấy hài lòng với chiếc mic này. Mình cũng chỉ là người sáng tạo nội dung bình thường thôi. Mình cũng không có nhu cầu gì quá chuyên nghiệp. Thế mình cảm thấy chiếc mic này rất là phù hợp rồi. Quan trọng là gọn, nhẹ, tiện. Mức giá thì cũng không phải quá rẻ nhưng đáp ứng rất là đúng nhu cầu của mình. Có không dây, có thu âm nội bộ, có 32 bit. Mình dùng sản phẩm gì thì mình review sản phẩm đó thôi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những sản phẩm tiếp theo mà mình review nhá.